nền đó là cô lúc nãy cô nói với con là cô cũng có câu hỏi là bởi vì cô là một người mà dùng những cái phương pháp, có nghĩa là trước energy thì cô là một người dùng những cái phương pháp ví dụ như là diện trần và những cái phương pháp mà không dùng thuốc để có thể hỗ trợ chữa lành cho những người khác. Thế thì khi mà tập energy rồi thì cô đang băn khoăn là bây giờ có nghĩa là mình sử dụng giữa những phương pháp đó như thế nào để mình không bị trộn pháp ạ? Bây giờ vẫn theo cái chuyên môn của mình mà mình làm thì mình vẫn lấy cái phí giống như thường vậy đó, nhưng mà mình có thể sau cái đó là mình có thể áp dụng cái energy để cho cái sức khỏe người ta trở nên nhanh chóng hơn, cải thiện tốt hơn, không có gì trở ngại hết. Nhưng mình đừng có pha, đừng có chế công thức, đừng có đổi công thức, và đừng có áp dụng xen kẽ những cái môn khác. Ví dụ bây giờ mình làm cái gì đó, mình trong cái chuyên môn của mình là cái ngành gì đó, mình cứ việc làm hết cái đó đi, rồi sau đó Dạ. mình lấy cái energy mình thực hiện thì không có gì trở ngại hết đó. Nhưng mà lấy tiền người ta thì cũng lấy như vậy thôi. Hồi trước mình lấy, thí dụ mình lấy người ta 200.000 thì bây giờ mình cũng vẫn lấy 200.000, nhưng mà mình sẽ có nhiều khách hàng hơn, tại vì tay nghề mình giỏi rồi, mình có nhiều khách hàng hơn. Nói như vậy đó là chị cũng như là tất cả những anh chị em trong cái lĩnh vực chuyên môn của mình thì cứ thực hiện như vậy, không có gì trở ngại hết. Dạ. Nếu mà người ta thấy rằng cái chị này mát tay quá thì thưởng cho chị chút đỉnh thì chị cứ nhận thôi, không có gì. Rồi bây giờ chị trở lại, không biết chị có nói mình có nghe được hay không? Em có nói là chú có nghe tiếng không? Tiếng ạ. Chị có nghe không? Dạ có nghe tiếng chú ạ. Vâng, thế thì tốt rồi. Chị cứ việc thực hiện theo những cái chuyên môn khả năng của chị, và sau đó thì chị áp dụng energy hỗ trợ cho những người bệnh của mình, giúp cho họ cải thiện sức khỏe tốt hơn và không trở ngại cho chị. Vâng. Rồi chị còn cái gì thắc mắc nữa không ạ? Thưa chú này, hiện giờ là tôi không dám dùng trộn pháp, mà dùng nếu mà chữa cho bệnh nhân nào bằng, hiện tại là đang chữa cho bệnh nhân bị thần kinh không tốt ấy, về tai biến mạch máu não, và một bệnh nhân về mắt ấy, thì là ta dùng năng lượng gốc hết thôi ạ, chứ không dám trộn pháp cái này. Bây giờ thế này thêm nữa nè, để cho chị dễ, cũng như là những anh chị em trong cái ngành nghề của mình dễ đó. Thí dụ bây giờ mình châm cứu nè, rồi mình bấm huyệt. Vâng, thì bây giờ cái người bệnh đến với mình thấy cần châm cứu thì châm cứu, cần bấm huyệt thì bấm huyệt. Còn nếu hai khâu đó không cần thì mình lấy energy mình hỗ trợ chữa lành, thì mình vẫn lấy tiền như thường. Lấy tiền theo cái chuyên môn của mình đó. Thí dụ như hồi xưa chị lấy 200.000 một suất, thì bây giờ chị vẫn lấy 200.000, nhưng mà chị không có sử dụng về bấm huyệt hay là massage, thì vẫn được như thường chứ không có gì hết, tại vì đó là cái nghề của mình mà. Cái tay nghề của mình giờ mình có khả năng hơn thì mình vẫn lấy tiền được. Rồi chị có thể sử dụng cái chuyên môn của mình vào cái lĩnh vực theo cái chuyên môn của mình. Thí dụ như bấm huyệt thì thấy cần, nhu cầu cần thì chị bấm, còn nếu không cần thì chỉ hỗ trợ theo cái phương pháp của energy này là 3 phút 30 giây. Như vậy thì mình vẫn lấy tiền được như thường, không có gì, nhưng mà lấy theo cái giá của chuyên môn của mình. Dạ vâng ạ, cảm ơn chú ạ. Và nếu mà có tất cả những anh chị em khác trong ngành nghề thì nhờ chị báo cho những anh chị em khác biết cái sự việc này, không có gì trở ngại hết. Dạ vâng ạ. Vâng, đó là cái nghề của mình mà mình không lấy tiền thì làm sao mình sống. Bây giờ mình hỗ trợ, mình làm tay nghề mình còn nhanh hơn, mà giỏi hơn, hiệu quả hơn, thì nếu mà có ai mà có thưởng mình thì mình nhận luôn, không có gì từ chối hết. Từ xưa đến nay là tôi chưa bao giờ tôi nhận thưởng, có người ta thưởng nhưng mà tôi đều từ chối hết. Tôi bảo thôi, tôi chỉ lấy đúng tiền công thôi, chứ tôi không lấy thưởng được. Chị cứ nhận thưởng đi, tại vì có nhiều người họ cũng muốn là sòng phẳng lắm, thì mình nhận cái đó để mình giúp cho những người mà không có tiền, dễ thôi. Dạ vâng ạ. Giúp cho những người không có tiền. Có nhiều người cũng không có tiền mua thuốc hay là chữa chạy đó, thì chị lấy cái đó. Hay là nếu mà chị có phẩm chất đạo đức, chị có tình thương, thì chị sử dụng đồng tiền nó chuẩn mực lắm và nó mang lại hiệu quả lắm, thì chị cứ nhận đi, không có gì phải lo lắng. Thì chị nhận hình thức đó là cũng tạo cái phước đức cho người ta.
Tại vì nhiều người không có tiền nhưng mà họ biết tạo phước. Nhưng mà gặp chị thì chị lấy được cái khoản tiền đó thì chị tạo phước mà có giá trị lợi lạc lớn hơn, thì một phần phước về cái người kia thì cũng như là một công hai việc chứ. Dạ vâng ạ. Translate for you some of the questions that we just asked. Okay, so first of all, Ms. Nain asked about how, because she has been practicing a lot of different healing methods, so Fey diagnosis and things like that, that she talked about early on, and she asked how can she practice those and NLG together, as in one after the other, and still able to prevent mixing the methods. That is a concept that Mr. Lee has already talked about multiple times. So Mr. Lee said that every one of us, we have our own specialties. So that is something that we can hold on to. We can still practice and utilize our specialties. When you try to apply energy to help other people, then just do that separately, and you follow the formulas very precisely. You don't mix one with the other or mixing one while doing the other. That is not the way that you should do it. For example, you can still help other people using the specialty that you've been trained for. And then afterwards, when all of that's done, then you can add NLG in as a separate session to help them to heal more if they're interested, and if you're willing to do that. In terms of the fees that you're going to charge, let's say that you work in the field of medical industry and you decide to apply energy as an additional method for your service, then in terms of the fees that you charge, just keep it at the original rate. You don't need to increase it or anything. Energy is just there as an extra method that you can use so that you can help more people, and it can increase the effectiveness of your healing. And who knows, when people feel like your method, whatever it is that you're doing, that is NLG, that it helps to heal them better and quicker, then more people would come to you and ask you to help them. And it's the same with other people as well, working in different fields, or they use different healing method. That's the same. They can still use what they've been trained for, and then in a separate session they can use NLG on top of that. And okay. And so for any of those who are working in a very similar industry, then you can actually tell them about this. If they've already practiced NLG and they are puzzled or they're confused as to how they can incorporate NLG into their practice to increase the level of healing efficiency. And also in a case where people feel like you can assist them really well or much better compared to a previous session, because you use NLG and they like to pay a little bit extra for that, if they feel like doing that, then there's no need to refuse, because with that extra bits of money that you get, then you can support other people who are in need. So don't think about it as something negative. So with that extra amount of money, you can actually go and try to support other people as well, because the point is that when you come in and whatever it is that you practice, whatever it is that you're doing, as long as you have love and moral, then you'll be able to decide what to do with that extra bit of money that you have, and hopefully that will be to support other people. That way you can create good karma credits for yourself as well as for the other person who gave you the money, and in the same way spread the love.